Nằm giữa vùng biển Đông Bắc của Tổ quốc, Cô Tô là hòn đảo nhỏ mang vẻ đẹp nguyên sơ và yên bình đến lạ. Nơi đây có những bãi cát trắng mịn, làn nước trong vắt và những khoảnh khắc bình minh, hoàng hôn khiến lòng người chẳng nỡ rời xa. Trong hành trình này, chúng ta sẽ cùng khám phá trọn vẹn vẻ đẹp của đảo Cô Tô, từ bình minh dịu êm trên bãi Hồng Vàn và vẻ hùng vĩ của bãi đá Móng Rồng, đến những buổi hoàng hôn vàng rực ở Vàn Chảy và bãi Tình Yêu. Ghé thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, nơi lưu giữ dấu ấn thiêng liêng, dừng chân tại bãi Vũng Tiên huyền ảo, ngọn hải đăng Cô Tô kiêu hãnh giữa trời biển và bãi tắm Bắc Vàn yên bình nơi cuối hành trình. Một chuyến đi ngắn nhưng đủ để cảm nhận trọn vẹn vẻ đẹp hoang sơ, trong lành và đầy sức sống của hòn đảo xinh đẹp này. Xin chào cả nhà. Trên hành trình khám phá những vẻ đẹp bất tận của Việt Nam, chúng ta sẽ bắt đầu một ngày mới ở một nơi đặc biệt, nơi mặt trời mọc đẹp nhất nhì của miền Bắc, bãi đá Móng Rồng, hay còn được biết đến với tên gọi bãi đá Cầu Mị, trên hòn đảo Cô Tô xinh đẹp. Đây là khoảnh khắc mà thiên nhiên ban tặng cho những ai chịu khó thức giấc sớm. Khi những tia nắng đầu tiên ló dạng, cả bầu trời và mặt biển như bừng tỉnh, mang theo một vẻ đẹp kỳ ảo mà không từ ngữ nào có thể diễn tả hết. Để đến được bãi đá Cầu Mị, bạn sẽ di chuyển từ trung tâm thị trấn Cô Tô khoảng 2 km. Nếu đi xe máy hoặc xe điện, chỉ mất khoảng 10 phút. Nếu muốn đi bộ để tận hưởng không khí trong lành, bạn có thể đi bộ khoảng 30 phút. Để kịp đón khoảnh khắc mặt trời ló dạng, bạn nên xuất phát từ khoảng 4 giờ 45 phút đến 5 giờ sáng. Khi đến nơi, bạn chỉ cần gửi xe và đi bộ thêm một đoạn ngắn để lên bãi đá. Đường đi khá dễ, nhưng có vài đoạn gập ghềnh nên bạn cần cẩn thận nhé. Khi những tia nắng cuối cùng của buổi bình minh đã bừng sáng cả một vùng trời, đây là khoảnh khắc mà bất kỳ ai cũng muốn lưu lại. Khung cảnh trở nên kỳ vĩ hơn bao giờ hết khi mặt trời đã nhô lên khỏi ngọn đồi. Mọi người đều vỡ òa, giơ máy ảnh lên để ghi lại vẻ đẹp này. Khoảnh khắc mà mặt trời còn ẩn hiện sau làn mây, tạo nên một dải màu vàng cam rực rỡ cả vùng trời. Từng phiến đá, từng con sóng như được dát vàng lấp lánh. Dù rất đông người, nhưng tất cả đều lặng im, cùng chiêm ngưỡng một tác phẩm nghệ thuật của thiên nhiên. Trước khi mặt trời chính thức xuất hiện, bãi đá Cầu Mị đã tấp nập những con người tìm kiếm cho mình một vị trí lý tưởng. Lúc này, ánh sáng còn dịu nhẹ, đủ để nhìn rõ những phiến đá muôn hình vạn trạng và cả những khuôn mặt háo hức đang chờ đợi khoảnh khắc đẹp nhất trong ngày. Khi ánh sáng bắt đầu tỏa ra, bãi đá Móng Rồng hiện lên với vẻ đẹp vừa hoang sơ, vừa kỳ vĩ. Từng phiến đá được tạo hóa gọt giũa thành những hình thù độc đáo, nằm im lìm giữa làn nước xanh trong. Xa xa là những mỏm đá nhấp nhô giữa đại dương bao la, tạo nên một khung cảnh tuyệt đẹp đầy chất thơ. Những người bạn đồng hành của chúng tôi, ai cũng muốn tìm cho mình một vị trí đẹp nhất. Từ trên cao, chúng tôi có thể nhìn thấy trọn vẹn vẻ đẹp của bình minh đang dần hé lộ. Ánh sáng vàng dịu dàng chiếu lên từng gương mặt, xóa tan đi mọi mệt mỏi và chỉ còn lại sự chờ đợi, háo hức. Chỉ cần đứng tại đây, hướng tầm mắt ra phía biển, mọi thứ dường như tĩnh lại. Khoảnh khắc mà mặt trời còn lấp ló sau ngọn đồi, đủ để soi sáng cả một vùng trời và khiến mỗi chúng ta cảm thấy thật bình yên. Khoảnh khắc mà cả bãi đá như bừng sáng, khi những tia nắng đầu tiên ló dạng, cả không gian như được phủ một lớp áo vàng óng. Những phiến đá với đủ hình thù muôn vạn, nay được mặt trời chiếu rọi, trở nên sống động và lấp lánh hơn bao giờ hết. Đây chính là khung cảnh mà bất kỳ ai cũng khao khát được chiêm ngưỡng. Ánh nắng vàng xuyên qua những đám mây, len lỏi xuống mặt biển, tạo nên những con sóng bạc đầu đầy lãng mạn. Giữa khung cảnh đó, bạn sẽ thấy mình thật nhỏ bé và chỉ muốn đứng lại thật lâu để tận hưởng trọn vẹn sự giao thoa kỳ diệu giữa đất trời và đại dương. Và đây là lúc để khám phá bãi đá một cách trọn vẹn. Khi ánh sáng đã đủ để soi rõ mọi ngóc ngách, chúng tôi đã có thể nhìn thấy vẻ đẹp của những phiến đá trầm tích được sóng biển bào mòn qua hàng triệu năm. Tất cả tạo nên một bức tranh thiên nhiên tuyệt đẹp, bình yên đến lạ thường. Khi mặt trời đã lên cao, mọi thứ như bừng sáng. Ánh nắng vàng rực rỡ chiếu xuống, tạo nên một dải lụa lấp lánh trên mặt biển. Những phiến đá với đủ hình thù cũng được ánh nắng tô điểm, tạo nên một khung cảnh tuyệt đẹp. Không chỉ có vẻ đẹp của thiên nhiên, mà ngay cả những trái tim được kết bằng dây thừng cũng trở nên lung linh hơn, trở thành một góc check-in tuyệt vời tại nơi đây. Khi buổi bình minh đã kết thúc, nhường chỗ cho một ngày mới ngập tràn ánh nắng, bãi đá Móng Rồng hiện lên với một vẻ đẹp khác. Nước biển chuyển sang màu xanh ngọc bích trong vắt, sóng vỗ nhẹ nhàng vào những vách đá trầm tích, tạo nên một khung cảnh vô cùng thanh bình. Mọi thứ đều thật hoàn hảo, từ những lớp đá xếp tầng, bãi cỏ xanh mướt đến biển trời bao la. Có lẽ đây là món quà quý giá nhất mà Cô Tô ban tặng cho những ai đã dành thời gian thức giấc sớm. Khi ánh mặt trời đã lên cao, mọi thứ trở nên rõ ràng và tươi sáng. Lúc này, bạn có thể thoải mái khám phá từng ngóc ngách của bãi đá mà không sợ bỏ lỡ bất cứ điều gì. Ánh nắng vàng rực rỡ chiếu lên những phiến đá, khiến nơi đây đẹp lấp lánh như được phủ một lớp bụi vàng của thần tiên.
Và nếu bạn muốn tìm một góc chụp thật lãng mạn thì chiếc cổng trái tim xinh xắn này chính là điểm đến không thể bỏ qua. Để có được một cái nhìn toàn cảnh nhất, chúng tôi đã leo lên ngọn đồi nhỏ, nơi có lá cờ đỏ tung bay. Từ trên cao nhìn xuống, toàn bộ khung cảnh của bãi đá Móng Rồng hiện ra một cách trọn vẹn và ngoạn mục. Từng lớp đá trầm tích độc đáo, màu nước biển xanh ngọc bích hòa cùng màu xanh tươi của cây cỏ, tất cả tạo nên một bức tranh hoàn hảo, kết thúc một buổi bình minh đầy cảm xúc. Khi mặt trời đã lên cao, mọi góc của bãi đá Móng Rồng hiện lên với vẻ đẹp lộng lẫy và chi tiết nhất. Nước biển chuyển sang màu xanh ngọc bích trong veo, phản chiếu cả bầu trời rộng lớn. Mọi người thoải mái đi dạo, ngắm nhìn những phiến đá kỳ vĩ và tận hưởng không khí trong lành, mát mẻ. Bãi đá Móng Rồng thực sự là một bức tranh sống động, nơi bạn có thể cảm nhận trọn vẹn sự giao hòa giữa thiên nhiên và con người. Dù buổi bình minh đã kết thúc, nhưng những cảm xúc và vẻ đẹp của nơi đây vẫn còn đọng lại mãi. Bãi đá Móng Rồng không chỉ là một địa điểm để ngắm mặt trời mọc, mà còn là nơi để con người tìm thấy sự bình yên trong tâm hồn và nhận ra vẻ đẹp vô tận của thiên nhiên. Hy vọng hành trình đón bình minh tại bãi đá Móng Rồng, Cô Tô này đã truyền cảm hứng để bạn lên kế hoạch cho chuyến đi của mình. Bạn đã từng đón bình minh ở đâu ấn tượng nhất? Hãy chia sẻ trong phần bình luận và đừng quên like, subscribe kênh Bạch Hoàng Travel để không bỏ lỡ những hành trình tuyệt vời tiếp theo nhé! Xin chào các bạn, nếu bạn đã quá quen thuộc với vẻ đẹp ồn ào của bãi Vàn Chải, thì hôm nay hãy để chúng tôi dẫn bạn đến một thiên đường hoàn toàn khác biệt ở đảo Cô Tô. Nằm ở thôn Hồng Hải, xã Đồng Tiến và cách trung tâm thị trấn khoảng 6 đến 7 km về phía đông bắc, đây chính là bãi biển Hồng Vàn, nơi được ví như thiên đường lãng mạn của vùng đảo xinh đẹp này. Khác với những bãi biển có sóng lớn, Hồng Vàn nổi bật với sự êm đềm, lặng sóng, rất thích hợp cho những ai tìm kiếm một không gian nghỉ dưỡng thực sự. Đến đây, bạn sẽ cảm nhận được sự bình yên, thư thái đến lạ thường. Hồng Vàn không chỉ có nước biển trong xanh mà còn sở hữu đường bờ biển dài, cong nhẹ với bãi cát trắng mịn, trải dài. Những dặng phi lao rì rào trong gió tạo nên một khung cảnh vô cùng thơ mộng. Tại Hồng Vàn, bạn có thể thỏa sức trải nghiệm nhiều hoạt động thú vị. Hãy thử ngâm mình trong làn nước trong vắt, lặng sóng để thư giãn. Hoặc nếu thích khám phá, bạn có thể thuê thuyền kayak để dạo chơi trên mặt biển êm đềm. Và đừng bỏ lỡ trải nghiệm cắm trại qua đêm, cùng bạn bè đốt lửa trại và tổ chức một bữa tiệc BBQ hải sản tươi ngon ngay trên bãi biển.
Nhưng có lẽ, khoảnh khắc đáng giá nhất tại Hồng Vàn chính là bình minh. Thức dậy thật sớm, đi dạo trên bãi cát ẩm ướt hơi sương, bạn sẽ được chiêm ngưỡng một khung cảnh vô cùng tĩnh lặng và bình yên. Lúc này, mặt biển vẫn mang một sắc xanh nhẹ nhàng, phản chiếu màu trời tím xanh huyền ảo. Đó là thời điểm tuyệt vời để bạn tận hưởng sự tĩnh lặng, cảm nhận trọn vẹn hơi thở của biển cả. Và rồi, khi những tia nắng đầu tiên bắt đầu nhô lên khỏi chân trời, toàn bộ khung cảnh như bừng sáng. Ánh nắng vàng rực trải dài trên mặt biển, lấp lánh trên từng con sóng nhỏ, tạo nên một bức tranh tuyệt đẹp, đủ để xua tan mọi mệt mỏi, muộn phiền.
vọng video này đã giúp các bạn có cái nhìn trọn vẹn hơn về bãi biển Hồng Vàn. Nếu có dịp đến với Cô Tô, hãy ghé thăm nơi đây để tự mình trải nghiệm vẻ đẹp và sự bình yên mà nó mang lại. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Bạch Hoàng Travel để khám phá thêm nhiều địa điểm hấp dẫn khác nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Xin chào cả nhà. Nhắc đến Cô Tô, người ta thường nghĩ ngay đến những bãi biển trong xanh, bãi cát trắng mịn và vẻ đẹp hoang sơ của một hòn đảo ngọc giữa Biển Đông. Thế nhưng, ít ai biết rằng, nơi đây còn là một địa danh mang giá trị lịch sử và tinh thần vô cùng đặc biệt. Đó chính là khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô, một di tích không chỉ là biểu tượng văn hóa mà còn là cột mốc thiêng liêng về chủ quyền của Tổ quốc. Hôm nay, hãy cùng chúng tôi khám phá hành trình lịch sử, tìm hiểu về một di tích quốc gia đặc biệt, nơi lưu giữ những dấu ấn thiêng liêng của Bác Hồ trên hòn đảo tiền tiêu này. Di tích quốc gia đặc biệt khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô trước đây được lấy tên là di tích lịch sử những địa điểm lưu niệm Hồ Chủ tịch trên đảo Cô Tô, còn người dân thường gọi thân thương là di tích Bác Hồ. Đây là một di tích đặc biệt, mang giá trị riêng có, không trùng lặp với di tích nào trong hệ thống di tích về Chủ tịch Hồ Chí Minh trong cả nước. Di tích nằm ở phía tây nam của đảo Cô Tô, nay thuộc các khu 1, 2, 3, thị trấn Cô Tô. Theo hồ sơ di tích, sau sự kiện Chủ tịch Hồ Chí Minh thăm vùng mỏ và cho phép tỉnh Hải Ninh, nay thuộc tỉnh Quảng Ninh, dựng tượng người trên đảo Cô Tô, tháng 1 năm 1962, Ủy ban Hành chính Hải Ninh quyết định dựng tượng Bác và xây dựng khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô để lưu niệm sự kiện Bác Hồ thăm đảo Cô Tô ngày 9 tháng 5 năm 1961. Khu di tích này gồm 5 điểm di tích tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh, điểm di tích đền thờ, điểm di tích Dốc Khoai, điểm di tích nhà trưng bày lưu niệm và điểm di tích cánh đồng muối. Bức tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô đầu tiên là tượng bán thân bằng xi măng, được xây dựng và khánh thành vào năm 1968. Năm 1976, tượng bán thân được thay thế bằng tượng toàn thân, chất liệu bê tông cốt thép. Năm 1996, Sở Văn hóa, Thông tin, nay là Sở Văn hóa, Thể thao, tiến hành nâng cấp tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô trên cơ sở giữ nguyên mẫu tượng toàn thân, nhưng chuyển thể chất liệu từ bê tông cốt thép sang chất liệu đá granite để đảm bảo tính bền vững của công trình. Công trình được hoàn thành vào ngày 12 tháng 5 năm 1997. Phía sau tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh là bia ghi dấu sự kiện Bác Hồ thăm đảo Cô Tô ngày 9 tháng 5 năm 1961. Tượng Bác và bia ghi dấu sự kiện được dựng ngay tại vị trí năm xưa máy bay trực thăng chở Bác ra thăm Cô Tô hạ cánh. Năm 2003, Ủy ban Nhân dân tỉnh giao Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô làm chủ đầu tư dự án đầu tư tôn tạo di tích khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô. Trong đó có nội dung xây mới hạng mục đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh nằm trên cùng trục, ở phía sau, so với tượng Bác và bia ghi dấu sự kiện. Đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh là ngôi đền duy nhất trên đảo. Theo sử sách, trong chuyến thăm đảo Cô Tô, khi đi qua khu ruộng trồng khoai, Chủ tịch Hồ Chí Minh muốn xem năng suất, chất lượng giống khoai bà con trồng trên đảo. Đồng chí Hoàng Chính, Bí thư Tỉnh ủy Hải Ninh đã bới thử một bụi khoai để Bác xem. Năm 2003, Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô dựng bia ghi dấu tại vị trí ruộng khoai năm xưa Bác kiểm tra. Nhà trưng bày lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô là công trình được cải tạo những năm 1970 từ trụ sở Ủy ban Hành chính xã Cô Tô trước đây. Đây là nơi trưng bày một số hiện vật về các thời kỳ lịch sử của huyện đảo Cô Tô, đặc biệt là các hiện vật liên quan đến Bác Hồ. Cánh đồng muối là nơi sản xuất muối mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đến thăm vào sáng ngày 9 tháng 5 năm 1961. Năm 2003, Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô dựng bia ghi dấu với nội dung giới thiệu sự kiện Bác đến thăm cánh đồng muối và trích dẫn lời dạy của người. Di tích trở thành điểm nhấn có ý nghĩa lớn về chính trị, có giá trị lớn nhiều mặt về cảnh quan, văn hóa, lịch sử và thẩm mỹ trên vùng biển Đông Bắc Tổ quốc. Di tích lịch sử khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô là cột mốc văn hóa trường tồn, là cột mốc chủ quyền của Việt Nam trên vùng biển đảo, là di sản quốc gia quý báu cần được bảo tồn, tôn vinh giá trị lịch sử, văn hóa tiêu biểu độc đáo của di tích gắn với việc giáo dục truyền thống, lịch sử của dân tộc. Đồng thời còn là tài sản đặc biệt, là động lực để Cô Tô thay đổi, chuyển mình, hướng đến là một vùng kinh tế biển năng động, thu hút các nhà đầu tư cũng như du khách trong nước và quốc tế đến với Cô Tô. Di tích trở thành điểm đến tham quan của hầu hết du khách. Đây còn là nơi tổ chức nhiều hoạt động văn hóa lớn của chính quyền và nhân dân đảo Cô Tô, nơi cán bộ, nhân dân và du khách đến thắp hương tưởng nhớ Bác, tỏ lòng thành kính, biết ơn sâu sắc với Bác. Đây còn là nơi các địa phương, các tổ chức, đoàn thể chính trị, xã hội tổ chức các hoạt động về nguồn, nhằm nâng cao lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc và tình cảm kính yêu, lòng biết ơn với Chủ tịch Hồ Chí Minh của thế hệ trẻ. Tượng Bác trên đảo Cô Tô là công trình mang giá trị nghệ thuật tạo hình cao,
Có một vị trí rất đặc biệt trong hệ thống tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở trong và ngoài nước, là bức tượng Bác Hồ đầu tiên và đẹp nhất của vùng Đông Bắc. Bên cạnh giá trị nghệ thuật tạo hình, di tích còn có giá trị cảnh quan danh thắng hài hòa, được xây dựng trên một địa thế khá đẹp. Phong thủy hữu tình, nhìn ra bãi biển Vũng Cô Tô kín gió, bãi cát trắng mịn trải dài quanh co, một bãi tắm lý tưởng, một vụng đỗ tàu thuyền kín gió mỗi khi có gió bão. Trải qua quá trình hơn 50 năm hình thành và phát triển, di tích lịch sử khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô luôn được các cấp có thẩm quyền và toàn thể nhân dân quan tâm, đầu tư các nguồn lực cho công tác quy hoạch, tu bổ, tôn tạo. Từ khi được Bộ Văn hóa, Thông tin, nay là Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, công nhận là di tích cấp quốc gia đến nay, một số hạng mục của di tích lịch sử khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô được bảo tồn khá nguyên trạng. Đầu năm 2022, di tích được Thủ tướng Chính phủ ra quyết định công nhận là di tích quốc gia đặc biệt. Khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo Cô Tô không chỉ là một di tích lịch sử, mà còn là biểu tượng của tình yêu vĩ đại mà Bác dành cho nhân dân, cho đất nước. Nơi đây đã trở thành một địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống, khơi dậy lòng yêu nước, tự hào dân tộc cho các thế hệ, đặc biệt là thế hệ trẻ. Với những giá trị to lớn về lịch sử, văn hóa và kiến trúc, di tích này không chỉ là điểm đến không thể bỏ qua của mọi du khách khi ghé thăm Cô Tô, mà còn là một phần hồn của hòn đảo, góp phần khẳng định chủ quyền của Việt Nam trên vùng biển Đông Bắc Tổ quốc. Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn về khu di tích thiêng liêng này trong phần bình luận nhé! Đừng quên like và subscribe kênh Bạch Hoàng Travel để khám phá thêm nhiều vùng đất tuyệt đẹp khác trên dải đất hình chữ S. Dù nằm khiêm tốn sau bãi Hồng Vàn nổi tiếng, bãi Vũng Tiên lại là một viên ngọc quý còn nguyên nét hoang sơ, yên bình hiếm có giữa lòng đảo Cô Tô. Nơi đây được ví như thiên đường ngủ quên mà không phải du khách nào cũng may mắn tìm thấy, giữ trọn vẹn sự tinh khôi của biển đảo trước những xô bồ của du lịch đại trà. Để đến được viên ngọc ẩn mình này, du khách sẽ cần một chút tinh thần khám phá. Vì bãi Vũng Tiên chưa có biển chỉ dẫn chính thức trên bản đồ du lịch, điểm khởi đầu tiện lợi nhất là từ bãi biển Hồng Vàn. Từ Hồng Vàn, bạn chỉ cần đi thẳng theo hướng bên phải. Đường đi tương đối vắng vẻ nhưng bạn có thể hỏi thăm người dân địa phương, họ sẽ nhiệt tình chỉ dẫn. Hành trình tìm đến Vũng Tiên cũng là một phần thưởng thức sự mộc mạc của đảo, nơi thiên nhiên chưa bị bàn tay thương mại hóa can thiệp quá nhiều. Đến đây, du khách như lạc vào một thế giới hoàn toàn khác biệt, nơi thời gian trôi chậm lại theo nhịp sóng vỗ rì rào. Bãi biển trải dài khoảng 400 mét với bờ cát trắng mịn màng, ôm trọn lấy làn nước biển trong xanh màu ngọc bích, vẽ nên hình dáng tựa một vầng trăng khuyết lãng mạn. Nơi đây khoác lên mình một vẻ đẹp hoang sơ tuyệt đối, bờ cát sạch tinh, gần như không có dấu chân người, được bao bọc bởi những vạt rừng xanh tươi, tạo nên một không gian tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Nước biển ở Vũng Tiên trong đến mức có thể nhìn thấy rõ từng hòn sỏi,
từng dải đá ngầm uốn lượn dưới đáy, mang lại cảm giác thanh khiết và nguyên sơ hiếm thấy. Những tảng đá lớn nhỏ nằm rải rác bên bờ cũng góp phần tạo nên khung cảnh hùng vĩ, mộc mạc của miền hải đảo. Vũng Tiên không chỉ cuốn hút bởi vẻ đẹp nguyên sơ mà còn là nơi lý tưởng để tìm về sự tĩnh tại, hít thở không khí trong lành, khiến mọi mệt mỏi, xô bồ của cuộc sống phố thị như tan biến hoàn toàn. Đó là một vẻ đẹp đầy bí ẩn và quyến rũ, xứng đáng là điểm dừng chân không thể bỏ qua trong hành trình khám phá đảo Ngọc Cô Tô. Xin chào cả nhà. Hôm nay, hãy cùng chúng tôi dừng chân tại một viên ngọc sáng của đảo Cô Tô, một bãi biển mà bất cứ ai đặt chân đến cũng phải lòng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Đó chính là bãi biển Vàn Chải, nơi mà vẻ đẹp hoang sơ giao hòa cùng sự sôi động đầy cuốn hút. Ngay từ khoảnh khắc đầu tiên đặt chân lên bờ cát mịn màng, bạn sẽ cảm nhận được sự trong lành của không khí và cái bao la của biển cả. Một không gian khoáng đạt trải dài trước mắt, với làn nước biển xanh ngọc bích hòa cùng nền trời cao vời vợi, xa xa là những dãy núi xanh rì ôm lấy bãi biển. Vàn Chải không chỉ là một bãi tắm, mà là một bức tranh thiên nhiên tuyệt mỹ, một lời mời gọi đầy mê hoặc cho bất kỳ ai đang tìm kiếm sự bình yên nhưng cũng không kém phần hứng khởi. Hãy cùng khám phá xem điều gì đã khiến Vàn Chải trở thành điểm đến không thể bỏ lỡ tại Cô Tô nhé. Nằm ở phía tây của đảo Cô Tô, cách trung tâm thị trấn khoảng 6 đến 7 km, Vàn Chải được ví như một viên ngọc thô còn giữ nguyên nét hoang sơ quyến rũ. Bãi biển này sở hữu bờ cát trắng mịn màng, trải dài hàng km, rộng mở đón gió và nắng quanh năm. Đặc biệt, thời điểm lý tưởng nhất để bạn ghé thăm Vàn Chải chính là vào mùa hè, từ tháng 4 đến tháng 9. Khi thời tiết nắng đẹp chan hòa, biển trong xanh ngắt, vô cùng thuận lợi cho mọi hoạt động vui chơi và khám phá.
Giờ đây, nhìn xem, điều làm Vàn Chảy trở nên đặc biệt và cuốn hút hơn cả chính là những con sóng. Khác với nhiều bãi biển khác ở Cô Tô thường êm đềm, Vàn Chảy sở hữu những đợt sóng biển mạnh mẽ, cuồn cuộn vỗ bờ. Có lẽ, đây chính là cách biển cả Vàn Chảy thể hiện sức mạnh của mình, hay nơi những con sóng thì thầm câu chuyện về đại dương bao la, về vẻ đẹp hoang dã mà thiên nhiên đã ưu ái ban tặng riêng cho nơi này. Từng đợt sóng bạc đầu nối đuôi nhau xô vào bờ, tạo nên một khung cảnh hùng vĩ và đầy sức sống mà bạn khó tìm thấy ở bất kỳ bãi biển nào khác trên đảo Cô Tô này. Và đừng quên khám phá vẻ đẹp độc đáo của bãi đá Vàn Chảy. Những phiến đá với hình thù kỳ lạ, được kiến tạo qua hàng triệu năm bởi bàn tay của thiên nhiên và sự bào mòn của sóng biển, tạo nên một khung cảnh check-in tuyệt vời. Từng lớp đá xếp chồng lên nhau, trải dài sát mép nước, là nơi lý tưởng để bạn ngắm nhìn sóng vỗ, cảm nhận sự hùng vĩ của đại dương và tạo nên những bức ảnh để đời. Không chỉ đẹp và sóng to, Vàn Chảy còn là bãi tắm cực kỳ đông đúc và nhộn nhịp. Từ một bãi biển hoang sơ của Cô Tô ngày nào, Vàn Chảy giờ đây đã trở thành điểm đến cực kỳ sôi động, minh chứng cho sức hấp dẫn không ngừng của hòn đảo này. Đặc biệt vào mùa hè, nơi đây biến thành một lễ hội biển thực sự với hàng ngàn du khách từ khắp mọi nơi đổ về. Mỗi người mang đến một câu chuyện riêng, nhưng tất cả đều cùng chung một niềm vui, tiếng cười, tạo nên những kỷ niệm đáng nhớ. Bạn sẽ thấy những gia đình có trẻ nhỏ nô đùa trên cát, những nhóm bạn trẻ hào hứng với các trò chơi dưới nước, cho đến những cặp đôi lãng mạn dạo bước bên nhau. Tất cả tạo nên một bức tranh sống động và tràn đầy năng lượng. Bờ cát trắng mịn trải dài, làn nước biển xanh ngọc bích cùng với những dặng phi lao rì rào trong gió tạo nên một không gian lý tưởng để bạn quên đi mọi muộn phiền. Dù bạn muốn tắm mát, xây lâu đài cát hay chỉ đơn giản là nằm dài phơi nắng, Vàn Chảy đều có thể đáp ứng. Và khi ngày dần tắt, Vàn Chảy lại khoác lên mình một vẻ đẹp hoàn toàn khác, một vẻ đẹp lãng mạn và huyền ảo của hoàng hôn. Hãy cùng Bạch Hoàng Travel chiêm ngưỡng khoảnh khắc diệu kỳ này nhé! Mặt trời dần chìm xuống biển, nhuộm cả không gian trong sắc vàng cam, tím hồng rực rỡ. Những con sóng vẫn vỗ rì rào như bản tình ca của biển cả. Đây là khoảnh khắc mà mọi lo toan dường như tan biến,
chỉ còn lại sự bình yên và vẻ đẹp bất tận của thiên nhiên. Từng tia nắng cuối cùng của ngày như được dát vàng lên mặt biển, tạo nên một con đường lấp lánh dẫn lối về phía chân trời. Không khí trở nên trong lành và se mát hơn, mang theo hơi thở mặn mòi của đại dương. Từ xa, những đám mây cũng được nhuộm hồng, cam, rồi dần chuyển sang sắc tím huyền ảo, vẽ nên một bức tranh thủy mặc khổng lồ trên nền trời bao la. Tiếng sóng vỗ bờ lúc này không còn ồn ào mà trở nên du dương, như lời ru êm ái tiễn ngày đi và chào đón màn đêm. Đứng giữa không gian ấy, bạn sẽ cảm thấy mình thật nhỏ bé trước sự hùng vĩ của tạo hóa, nhưng đồng thời lại thấy tâm hồn mình rộng mở và thanh thản đến lạ thường. Đây không chỉ là một cảnh tượng đẹp để ngắm nhìn, mà còn là một trải nghiệm để cảm nhận sâu sắc, một khoảnh khắc để lắng đọng và tái tạo năng lượng sau một ngày dài khám phá. Với vẻ đẹp hoang sơ, những con sóng mạnh mẽ đặc trưng, bãi đá độc đáo, không khí sôi động ban ngày và khung cảnh hoàng hôn lãng mạn khi chiều buông, Vàn Chảy chắc chắn là một điểm nhấn không thể bỏ qua trong hành trình khám phá Cô Tô của bạn. Hãy đến Vàn Chảy để trải nghiệm một trong những bãi biển tuyệt vời và đáng nhớ nhất của đảo Ngọc Cô Tô nhé. Đừng quên like, share và subscribe kênh Bạch Hoàng Travel để không bỏ lỡ những video du lịch hấp dẫn khác. Bãi tắm Bắc Vàn nằm ở phía bắc đảo Cô Tô, nổi tiếng với vẻ đẹp hoang sơ và yên bình, khác hẳn với sự sôi động của các bãi biển khác. Đây là một bãi tắm lý tưởng cho những ai muốn tìm kiếm sự thư giãn và riêng tư. Bãi cát trắng mịn màng trải dài, nước biển trong xanh và lặng sóng. Nhờ vị trí kín gió, sóng ở đây rất êm, bạn có thể thoải mái bơi lội hoặc đơn giản là dạo bước trên bờ cát. Bắc Vàn cũng là nơi các tàu, thuyền của ngư dân neo đậu, tạo nên một khung cảnh bình dị và gần gũi. Tuy nhiên, do bãi tắm Bắc Vàn còn khá vắng vẻ và ít các hoạt động du lịch, nên đôi khi bạn sẽ thấy rải rác một chút rác thải. Điều này vừa thể hiện vẻ đẹp hoang sơ chưa được khai thác, nhưng cũng là một điểm nhỏ cần lưu ý. Nếu bạn muốn tìm một bãi biển để nghỉ ngơi, cắm trại qua đêm hay chỉ đơn giản là lắng nghe tiếng sóng vỗ và tận hưởng không khí trong lành, Bắc Vàn chính là lựa chọn hoàn hảo. Xin chào các bạn, bãi biển Tình Yêu là một trong những điểm đến lãng mạn và thu hút nhất trên đảo Cô Tô. Nằm ngay cạnh trung tâm thị trấn, bãi biển này dễ dàng tiếp cận nhưng vẫn giữ được vẻ đẹp yên bình, hoang sơ hiếm có. Đây không chỉ là một bãi tắm thông thường mà còn là biểu tượng của sự lãng mạn, rất được các cặp đôi và những tâm hồn mơ mộng yêu thích. Nổi bật nhất ở bãi biển Tình Yêu là con đường tình yêu dài gần 2 km. Con đường được lát gạch đỏ bắt mắt, uốn lượn chạy dọc theo bờ biển với hai hàng cây phi lao xanh mát, rì rào trong gió. Dù là ban ngày với ánh nắng chan hòa hay khi hoàng hôn buông xuống, đây vẫn là địa điểm lý tưởng để bạn thong thả tản bộ, hít thở không khí trong lành và lắng nghe tiếng sóng vỗ. Không gian thơ mộng này tạo cảm giác thư thái, giúp bạn tạm quên đi những bộn bề của cuộc sống. Bãi biển Tình Yêu còn là địa điểm lý tưởng để ngắm hoàng hôn. Mỗi buổi chiều, khi mặt trời dần khuất sau đường chân trời, cả không gian như được nhuộm một sắc vàng cam rực rỡ, lãng mạn. Làn nước biển trong xanh trở nên lấp lánh dưới ánh nắng cuối ngày, tạo nên một khung cảnh tuyệt đẹp mà bạn chỉ muốn lưu giữ mãi.
Bạn có thể thuê thuyền kayak nhẹ nhàng dạo chơi trên mặt biển êm đềm hoặc đơn giản là ngồi trên bãi cát, tận hưởng khoảnh khắc đầy lãng mạn này. Bãi biển tình yêu chắc chắn sẽ mang đến cho bạn những kỷ niệm khó quên. Hy vọng những chia sẻ vừa rồi đã giúp bạn có thêm một lựa chọn tuyệt vời cho chuyến du lịch sắp tới tại Cô Tô. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Bạch Hoàng Travel để không bỏ lỡ những video khám phá hấp dẫn khác nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Xin chào cả nhà, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau ghé thăm một biểu tượng không thể thiếu khi đến Cô Tô, đó chính là hải đăng Cô Tô. Không chỉ là mắt ngọc của Biển Đông, mà nơi đây còn chứa đựng những câu chuyện lịch sử và tầm nhìn đẹp ngất ngây. Hãy cùng theo chân chúng tôi đến với ngọn hải đăng đặc biệt này nhé. Hải đăng Cô Tô, hay còn gọi là hải đăng đảo Cô Tô lớn, tọa lạc trên đỉnh một ngọn núi cao, cách trung tâm thị trấn khoảng 5 km. Đây là một trong những hải đăng đầu tiên được xây dựng tại khu vực Vịnh Bắc Bộ với tuổi đời hơn một thế kỷ. Đoạn đường chinh phục hải đăng Cô Tô là một hành trình hấp dẫn, nằm cách trung tâm thị trấn khoảng 3 đến 5 km. Sau khi di chuyển bằng xe máy hoặc xe điện đến chân đồi, thử thách thực sự bắt đầu với đoạn đường dốc chính. Phần đường này có độ dài ước tính vào khoảng 1,5 km, nổi bật với địa hình khá dốc và vô số khúc cua quanh co uốn lượn. Đòi hỏi người lái xe nên là xe số, phải thật vững vàng tay lái, hoặc du khách có thể chọn đi bộ để rèn luyện sức khỏe. Toàn bộ quãng đường này nằm ẩn mình, xuyên qua một cánh rừng xanh mát, mang lại bầu không khí trong lành, dễ chịu. Dọc theo lối đi, du khách sẽ được tận hưởng khung cảnh thiên nhiên khoáng đạt và có thể bắt gặp những vạt hoa sim hoang dại màu tím biếc, tạo nên một bức tranh lãng mạn. Hãy cùng ngắm nhìn kiến trúc cổ kính của ngọn hải đăng. Toàn bộ ngọn tháp được xây dựng bằng đá và gạch đỏ, mang vẻ đẹp kiên cố, bền bỉ cùng thời gian. Với chiều cao khoảng 15 m, nhưng nhờ tọa lạc trên đỉnh núi có độ cao gần 100 m so với mực nước biển,
Ánh sáng từ ngọn đèn có thể chiếu xa hàng chục hải lý, dẫn đường cho tàu thuyền qua lại. Điều đặc biệt là hải đăng Cô Tô được xây dựng từ cuối thế kỷ 19, thời Pháp thuộc. Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, nó vẫn đứng vững và hoạt động liên tục, trở thành biểu tượng không chỉ của ngành hàng hải mà còn là niềm tự hào của người dân đảo. Ngọn đèn này vẫn đều đặn xoay tròn mỗi đêm, mang theo niềm hy vọng và sự an toàn cho biết bao ngư dân. Đó là một sứ mệnh thầm lặng, vĩ đại và đầy ý nghĩa. Hải đăng Cô Tô không chỉ là điểm tham quan mà còn là nơi lưu giữ những khoảnh khắc lãng mạn, yên bình. Nếu bạn đang tìm kiếm một chuyến đi để nạp lại năng lượng và ngắm nhìn đại dương bao la, đừng quên đưa địa điểm này vào lịch trình của mình nhé. Đừng quên, khi đến đây, hãy giữ gìn vệ sinh chung và tôn trọng không gian làm việc của những người gác đèn, những con người thầm lặng giữ cho ánh sáng không bao giờ tắt. Và dù không thể lên tận đỉnh tháp, khu vực xung quanh chân hải đăng đã mở ra một khung cảnh panorama tuyệt vời. Từ đây, chúng ta có thể phóng tầm mắt ra xa, ôm trọn cả đảo Cô Tô lớn, đảo Cô Tô con, bãi biển Hồng Vàn, Van Chảy, tất cả như một bức tranh thủy mặc khổng lồ với màu xanh ngọc của biển, màu xanh thẫm của rừng và màu trắng của những bãi cát mịn. Đây là địa điểm lý tưởng nhất để ngắm mặt trời mọc và mặt trời lặn trên đảo. Khi ánh bình minh nhuộm đỏ cả đại dương hay khi hoàng hôn buông xuống lấp lánh, mọi mệt mỏi dường như tan biến. Hải đăng không chỉ là công trình mà còn là ban công đẹp nhất của Cô Tô để ngắm nhìn vẻ đẹp của tạo hóa. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Bạch Hoàng Travel trong chuyến khám phá hôm nay. Nếu thấy video này hữu ích, hãy like, share và đăng ký, subscribe kênh để không bỏ lỡ những chuyến đi thú vị tiếp theo. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong video sau. Xin chào cả nhà và chào mừng quý vị đến với hòn đảo xinh đẹp Cô Tô. Từ hành trình vượt biển đầy hứng khởi đến khoảnh khắc đầu tiên đặt chân lên bãi cát trắng mịn của Vàn Chảy, mỗi giây phút ở đây đều tràn ngập năng lượng và niềm vui. Bãi tắm Vàn Chảy đón chào chúng tôi với nắng vàng dịu nhẹ, những con sóng rì rào vỗ bờ và không khí tươi mới của biển cả. Du khách tản bộ, vui đùa trên bãi cát hoặc tìm cho mình những góc ảnh độc đáo bên gành đá hoang sơ, tạo dáng bên những con sóng tung bọt trắng xóa. Và khi những tia nắng cuối cùng bắt đầu chuyển mình trên mặt biển, báo hiệu một buổi chiều tà đang đến, đó là lúc chúng ta biết rằng một tuyệt tác của thiên nhiên sắp sửa bắt đầu. Hãy cùng chúng tôi lắng nghe tiếng sóng, cảm nhận làn gió biển và chiêm ngưỡng bức tranh ánh sáng mà thiên nhiên ban tặng cho nơi đây. Ngay khi đặt chân đến đây, biển hiệu Vàn Chảy chào đón chúng ta, đánh dấu một trong những bãi tắm đẹp và độc đáo nhất của Cô Tô. Bãi tắm Vàn Chảy nằm ở phía tây của đảo Cô Tô, nổi tiếng với vẻ đẹp độc đáo. Là sự kết hợp hài hòa giữa dải cát trắng mịn màng và những bãi đá trầm tích đen nhánh, xếp chồng lên nhau tạo nên địa hình ấn tượng. Đây cũng chính là lý do khiến Vàn Chảy trở thành địa điểm lý tưởng nhất để ngắm hoàng hôn trên đảo, nơi ánh mặt trời cuối ngày gặp gỡ những phiến đá kỳ vĩ. Khi chiều dần buông, ánh nắng mặt trời bắt đầu chuyển mình, không còn gay gắt mà thay vào đó là một màu vàng dịu nhẹ, trải khắp mặt biển và nhuộm vàng những gành đá. Tiếng sóng vỗ rì rào vào bờ đá, tạo nên một bản hòa tấu êm dịu của thiên nhiên, khiến tâm hồn chúng ta bỗng thấy thật bình yên và thư thái. Những phiến đá trầm tích trải dài như những tác phẩm điêu khắc tự nhiên, được sắp đặt bởi bàn tay tài tình của tạo hóa. Đây cũng là nơi lý tưởng để du khách tìm cho mình một góc riêng hoặc tạo nên những bức ảnh check-in độc đáo.
Và đây, khoảnh khắc mà tất cả chúng ta mong chờ nhất, mặt trời đỏ rực như lòng đỏ trứng gà khổng lồ, từ từ lặn xuống biển. Bầu trời bùng cháy trong những gam màu rực rỡ, chuyển sắc từ vàng cam sang hồng tím, vẽ nên một bức tranh vô cùng sống động. Ánh nắng cuối ngày trải vàng trên mặt biển, lấp lánh theo từng con sóng. Du khách khắp nơi đều dừng lại, chìm đắm trong vẻ đẹp siêu thực này. Có người lặng lẽ ngắm nhìn, có người thì vội vàng ghi lại những khoảnh khắc ngàn vàng bằng máy ảnh, điện thoại. Hay như cô gái đang đứng giữa biển đá kia, vẻ đẹp của hoàng hôn đã tạo nên một bức hình nên thơ, lãng mạn vô cùng. Từng cơn sóng vẫn miệt mài vỗ bờ, như muốn níu giữ khoảnh khắc cuối ngày, tạo nên sự giao thoa tuyệt đẹp giữa thiên nhiên và con người. Khi mặt trời dần chìm hẳn xuống đại dương, van chảy không mất đi vẻ đẹp của mình. Thay vào đó, một thứ ánh sáng huyền ảo, lãng mạn bao trùm khắp không gian. Đây là lúc mọi ồn ào dường như lắng lại, chỉ còn tiếng sóng vỗ và làn gió biển mơn man. Đứng trước cảnh tượng này, bạn sẽ cảm thấy tâm hồn mình thật nhỏ bé trước sự hùng vĩ của thiên nhiên và mọi lo toan dường như tan biến. Hoàng hôn vàn chảy không chỉ là một cảnh đẹp, mà là một trải nghiệm cảm xúc, một khoảnh khắc để bạn sống chậm lại, tận hưởng vẻ đẹp của hiện tại. Bạch Hoàng Travel hy vọng video này đã mang đến cho bạn những giây phút thư giãn và cảm nhận được trọn vẹn vẻ đẹp hoàng hôn vàn chảy. Đừng quên like, share video này nếu bạn yêu thích nhé. Và hãy đăng ký kênh Bạch Hoàng Travel để tiếp tục đồng hành cùng chúng mình trong những hành trình khám phá Việt Nam tươi đẹp khác. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.